Hi, what's up everyone? I'm Tada. Welcome to Tada Transcendental Journey. Chào cả nhà, thì trong thời gian vừa rồi mình bận bịu với một số công việc cá nhân cũng như là việc lên kế hoạch cho những dự định của mình sắp tới, và mình đã tạo ra được một cái bộ template để quản lý nhiều công việc cùng một lúc, gọi là multitasking, để có thể tự do lên lịch cho chính bản thân của mình, liên quan đến việc định hướng, lập kế hoạch và kiểm soát nó. Đó là Master Goal, Master Schedule và Master Tracking trên Notion. Thì mình sẽ nói về nó trong một cái video khác. Còn bây giờ thì mình sẽ quay trở lại với nội dung chính của video này. Tada là một cái tên khá đặc biệt đối với mình. Mọi người có biết tại sao mình lại đặt biệt danh này? Tada được lấy từ hai chữ cái đầu trong tên tiếng Việt của mình là Tấn Đạt. Mình muốn nickname của mình phải giữ được cái core value về cá nhân cũng như là một cái concept về việc be yourself. Mình đã dựa vào chính cái tên ba mẹ để đặt ra và biến hóa nó thành biệt danh riêng. Và mình nghĩ nó còn có một cái ý nghĩa khác, đó là việc chúng ta không thể nào thay đổi được những cái sự kiện đã xảy ra. Giống như là mình không thể nào mà quyết định được mình sẽ được sinh ra ở đâu, sinh ra trong một gia đình có điều kiện đầy đủ hay sinh ra trong một gia đình thiếu thốn vật chất. Cho dù được sinh ra bất kể ở đâu, nhưng chúng ta vẫn có cơ hội để phát triển bản thân và vươn lên dựa vào những gì mình đang có. Ta có thể quyết định được mình sẽ trở thành một người như thế nào và có thể tự do lên chính cuộc đời của mình, cũng như cách mình biến hóa từ chính cái tên của mình thành biệt danh Tada. Tự do lên cuộc đời là cái mình thấy ít người nghĩ đến. Xã hội có xu hướng ép con người phải đi theo một cái khung thời gian nhất định. 18 tuổi phải vào đại học, 25 tuổi phải cưới, 30 tuổi phải có con. Hay bạn muốn học lập trình, muốn yêu đương, muốn đi du lịch, muốn làm khởi nghiệp, nhưng lại sợ mình có bị già quá không? Đó là một câu hỏi thừa thãi, và không bao giờ là quá già hay quá trẻ để làm điều gì nếu như bạn thật sự muốn làm điều đó. Tự do tài chính có thể mất thời gian mới đạt được, nhưng mình tin chắc rằng tự do lên lịch cuộc đời mình là cái mà ai cũng có thể bắt đầu làm từ hôm nay. Một ý nghĩa khác của Tada trong tiếng Anh theo Cambridge Dictionary đó là Tada used when something appears or happens in a way that is impressive, surprising or pleasing. Cụm từ Tada được sử dụng trước một sự kiện nào đó sẽ xuất hiện, và đằng sau đó là những bất ngờ, ấn tượng, và nó có ý nghĩa tốt đẹp đến những người xung quanh. Và đó cũng là ý nghĩa về hành trình của Tada sau những chặng đường đầy bất ngờ, thú vị, và đặc biệt là việc chia sẻ những kiến thức và trải nghiệm có giá trị tích cực đến mọi người. Chào mừng mọi người đến với nhật ký của Tada. Chắc là điều đặc biệt nhất về mình đó là mình rất tò mò về thế giới xung quanh. Mỗi khi chạy bộ, mình luôn luôn nhìn về một bầu trời cao xa, nghĩ xem ở cuối bầu trời đó là gì. Thông qua việc chạy bộ đã giúp mình có một mindset về việc tự do lên lịch cho chính bản thân mình. Chạy bộ đã giúp mình reflect lại bản thân, giúp mình học được cách đối thoại với chính mình. Mỗi khi chạy, mình luôn tự hỏi rằng mình đã hoàn thành những mục tiêu trong ngày hôm nay hay chưa, kế hoạch ngày mai và kế hoạch sắp tới của mình sẽ như thế nào, và mình cần làm gì để hoàn thành nó. Hiện tại mình đang cảm thấy như thế nào, và đó là cách để mình đối diện với những khoảng tối của bản thân. Chạy không chỉ giúp mình cải thiện về tình trạng sức khỏe về mặt thể chất, tăng cường sức khỏe cho trái tim, mà còn về tinh thần, giúp mình học được cách cân bằng nhịp tim khi đối diện với những tình huống căng thẳng và giữ được bình tĩnh trong bất kỳ tình huống nào. Đồng thời, nó cũng giúp mình trong việc rèn luyện sự kỷ luật của bản thân và sự kiên trì trong gian nan để hoàn thành mục tiêu đến cuối cùng. Cuối cùng, chạy bộ là một cánh cửa để giúp mình quyết định vượt ra khỏi vùng an toàn và làm những thứ lớn lao hơn. Việc quyết định nghỉ việc để làm mới chính mình và theo đuổi một mục tiêu cao hơn, trở thành thành viên trong dự án Ecology về bảo vệ môi trường tại Indonesia, đó là cơ hội để mình cải thiện các kỹ năng như teamwork, resilience, adaptability, self-confidence, planning. Và mình đã kết bạn với nhiều bạn bè quốc tế đến từ các nước khác nhau, mặc dù khả năng ngoại ngữ của mình tại thời điểm đó rất tệ. Thời gian đó mình phải vượt qua rất nhiều cảm xúc tiêu cực, thất vọng về bản thân, hay còn gọi là hiện tượng imposter syndrome, vì mình là một đứa có thể là tệ nhất trong nhóm sinh viên tham gia tình nguyện lần này. Mình rất biết ơn những quyết định đó của mình, nó đã giúp mình trở thành một phiên bản tốt hơn, không chỉ về những kiến thức và kỹ năng sống mà còn được mở rộng về thế giới quan. Nếu mình không quyết định nghỉ việc để tham gia vào dự án tình nguyện này thì có lẽ bây giờ mình vẫn đang loay hoay với cuộc sống và không biết định hướng của mình như thế nào. Việc tham gia vào dự án đã giúp mình học được cách chạy một cái workshop như thế nào, để truyền tải thông tin đến người nghe như thế nào, và cách làm việc nhóm để làm sao các thành viên trong nhóm đạt được hiệu quả nhất. Và đặc biệt là mình đã là chính mình, đối diện với những khoảng tối của bản thân, kiên trì và vượt qua. Nhật ký những lần đầu đối với mình tại Indonesia. Đây là lần đầu tiên mình đi nước ngoài, lần đầu tiên mình trải nghiệm MRT, tàu điện ngầm, lần đầu tiên mình được
thưởng thức trà đạo và lần đầu tiên đến một hòn đảo xa xôi hẻo lánh mà mình phải mất nửa ngày để di chuyển đến đó. Và đó là lần đầu tiên mình thuyết trình tiếng Anh trước tất cả mọi người. Sau sự kiện này, mình đã nhận ra một việc không thể thiếu trong cuộc sống là đa dạng hóa network. Vậy, đa dạng hóa network là gì? Thời điểm ngày xưa khi mình còn khép bản thân mình lại, chỉ chơi và biết một nhóm người nhất định, thì cái việc so sánh vô thức giữa mình với mọi người nó hiện ra nhiều hơn. Nhưng khi network của mình rộng ra, mình chơi với nhiều người hơn và mình biết được nhiều người giỏi trong các lĩnh vực khác nhau, thì bỗng dưng cái việc so sánh lại bớt hẳn, mà thay vào đó là mình nhận ra các điểm xuất sắc từ họ nằm ở đâu và mình học được rất nhiều điểm tốt từ họ. Một lợi ích nữa đó chính là mình đã nhận được sự giúp đỡ rất nhiều từ network của mình, từ các anh chị đồng nghiệp, bạn bè, thầy cô, và mình đặc biệt vô cùng trân trọng những mối quan hệ này. Có một nghiên cứu đã kéo dài hơn 75 năm của Đại học Harvard chọn lọc ra một nhóm người và đi theo họ đến suốt cuộc đời với mục tiêu là tìm hiểu xem nguồn gốc của hạnh phúc là gì. Kết quả có thể làm bất ngờ nhiều bạn, bởi vì đó không phải là tiền, đó cũng không phải là sự nổi tiếng, mà là mối quan hệ của các bạn. Nhóm làm nghiên cứu chỉ ra rằng những người có quan hệ chặt chẽ với gia đình, bạn bè và cộng đồng sẽ sống lâu hơn, sống khỏe mạnh hơn và hạnh phúc hơn. Ngược lại, những người hay sống một mình, tách biệt khỏi cộng đồng thì thấy họ thường không vui, sức khỏe đi xuống ở tuổi trung niên, hoạt động ở não sẽ giảm hiệu quả khá sớm và tuổi thọ ngắn hơn 10 nhóm còn lại. Nó không phải là số lượng mà các bạn có, không phải là việc bạn lập gia đình hay chưa, mà là chất lượng mối quan hệ của các bạn. Đó là lý do tại sao mình luôn trân trọng những mối quan hệ chất lượng, mặc dù mình đã nghỉ việc ở công ty cũ hay bước vào một môi trường làm việc mới. Theo Harvard, good relationship không nhất thiết là lúc nào cũng cười nói bên nhau, mà thực chất là cảm giác an toàn khi có nhau, là lúc họ biết khi họ gặp mệnh hệ gì, họ không cần phải cầu xin mà vẫn nhận được sự giúp đỡ. Một điều khác mà mình học được trong quá trình học thạc sĩ đó chính là xây dựng khung cơ sở lý luận cho chính bản thân mình. Trong nghiên cứu khoa học, để chứng minh hay giải thích cho một hiện tượng nào đó, thì người nghiên cứu cần phải đưa ra một khung cơ sở lý luận dẫn tới vấn đề đó. Khung cơ sở lý luận, nói cho dễ hiểu nhất, đó là khi bạn giải thích một hiện tượng hay vấn đề, cũng cần phải có bằng chứng dựa trên những thông tin đã được kiểm chứng. Ví dụ về việc tại sao tỷ lệ người lao động nghỉ việc ở Việt Nam gần đây lại tăng cao. Để trả lời cho câu hỏi này, mình cần có một cơ sở lý luận và đi vào tìm hiểu những nguyên nhân có thể xảy ra dựa vào cơ sở lý luận này. Đầu tiên, đó chính là đặt câu hỏi: việc người lao động nghỉ việc xuất phát từ đâu? Từ chính quyết định của người lao động hay là từ phía doanh nghiệp? Nếu từ phía của người lao động thì những yếu tố nào dẫn đến quyết định nghỉ việc của họ? Nếu từ phía doanh nghiệp thì tại sao doanh nghiệp họ lại quyết định sa thải nhân viên? Từ lối tư duy này, mình đã áp dụng nó vào cuộc sống của mình, không chỉ về vấn đề cuộc sống thường ngày mà liên quan đến công việc, học tập, và để mình có cái nhìn sâu hơn về một vấn đề. Một ví dụ khác đó là khi bạn nhìn một bông hoa, bạn thấy nó đẹp, nhưng mà hãy nhìn nó, công sức của người ta trồng như thế nào, tại sao nó mọc ở đây, mùa nào nó nở, màu hoa như thế nào và bao giờ thì nó tàn. Tức là khi nhìn một sự việc, mình phải nhìn thấu vào bên trong sự việc. Tương tự như vậy, khi mình nhìn lại bản thân về những kinh nghiệm mà mình đã trải qua trong suốt thời gian vừa rồi, mình đã chia nó thành hai phía. Phía bên ngoài, network diversification. Phía bên trong, resilience, adaptability, self-confidence, and planning. Back to a student life. Short wisdom so high. We eventually die. Why not die satisfied? Một trong những mục tiêu mà mình hướng đến trong năm nay đó là social identity, thông qua việc mình đi học tại Hà Lan. Tại sao mình lại hướng đến social identity? Chúng ta đang sống trong một thế giới ngày càng biến động và phức tạp. Vì vậy, điều quan trọng hơn bao giờ hết là mình phải hiểu được chính mình, về những năng lực của bản thân, về phong cách sống và giá trị của chính mình. Tuy nhiên, những điều này thì vẫn chưa đủ để đối diện với tình hình hiện tại. Để mình có thể trở nên hiệu quả nhất có thể, chúng ta cần phải đạt được kiến thức về social identity của mình. Vậy social identity là gì? Harry Tafel, một nhà tâm lý học xã hội, đã định nghĩa social identity, hay còn gọi là bản sắc xã hội, đó là nhận thức cá nhân, là việc xác định mình thuộc về những nhóm nào trong xã hội, cùng với một số ý nghĩa về mặt cảm xúc và giá trị đối với mình khi mình trở thành viên trong nhóm này. Mọi người có xu hướng phân loại người khác thành các nhóm dựa trên những điểm tương đồng và điểm khác biệt. Những nhóm mà cá nhân đó là thành viên có khả năng được đánh giá tích cực hơn những nhóm mà cá nhân đó không thuộc về. Tại sao chúng ta cần xác định với các nhóm người cụ thể trong xã hội?
Đầu tiên là giảm bớt sự không chắc chắn về việc mình là ai và mình nên cư xử như thế nào. Cảm giác thuộc về một nhóm nhất định cho phép bạn áp dụng các mô hình hành vi của nhóm và cung cấp sự rõ ràng về các chuẩn mực hành vi. Bất kỳ hành trình tìm hiểu về bản thân nào cũng cần nghĩ đến cách người khác phản ứng với social identity của họ. Lý do thứ hai là để nâng cao lòng tự trọng. Một khi mình xác định được mình thuộc nhóm trái ngược với nhóm khác, có thể giúp mình cảm thấy hài lòng hơn về bản thân, giúp mình đánh giá cao hơn quan điểm của người khác để xem làm thế nào và tại sao những người khác có kinh nghiệm sống khác nhau, cũng có thể có những ý tưởng và gia đình khác nhau về các quyết định hoặc là những điều gì đúng, điều gì sai. Sự đánh giá cao này là cần thiết nếu bạn muốn khắc phục sự khác biệt một cách hiệu quả. Việc tìm ra social identity của mình sẽ có cái nhìn đa chiều về xã hội. Đồng thời, đó là việc mình sẽ bắt đầu tạo ra những nội dung có giá trị tích cực cho người có cùng social identity với mình về kỹ năng sống, kiến thức và trải nghiệm du lịch mà mình sẽ trải qua tại Hà Lan. Chúng ta đừng đặt nặng quá mình phải có nhiều tiền, có nhiều trải nghiệm, có mindset tốt thì mới là một cuộc đời đáng sống. Đó không phải là ngưỡng khi các bạn vượt qua thì mới thành chính quả, mà ngược lại, hãy học cách tận hưởng quá trình để đạt được những điều đó. Cứ chậm lại và từ từ tận hưởng cuộc sống. Đôi khi chỉ cần nhắm mắt 5 phút lại, nghĩ rằng mình vẫn còn thở ở đây, các bộ phận trong cơ thể của mình vẫn còn hoạt động ổn định, không có bệnh mãn tính gì, đã cả là một sự may mắn lắm rồi. Theo mình, hạnh phúc có thể đến và đi, chúng ta là con người chứ không phải là cái máy, và cuộc đời có lên sẽ có xuống. Những sự kiện bất ngờ tốt hay xấu có thể ập đến bất cứ lúc nào. Đừng cố gắng tìm kiếm sự hạnh phúc, mà thay vào đó hãy coi những bất ngờ của cuộc sống là chuyện hiển nhiên. Quan trọng hơn là hãy tìm cho bản thân một mục tiêu sống. Trong tiếng Anh họ gọi là purpose hay là meaning. Như ba mẹ mình, đó là anh em, là con cháu. Đó là những gì ba mẹ mình muốn thấy hàng ngày trong giai đoạn hiện tại. Có nên không, khi chỉ đến lúc chúng ta gặp biến cố lớn trong đời, khi cận kề cái chết hay bị tước đi tất cả mọi thứ, không còn gì hết, cuộc sống mới bắt đầu có ý nghĩa. Hay như Viktor Frankl, tác giả cuốn sách Man's Search for Meaning, hay Đi tìm lẽ sống, chỉ hoàn toàn nhận ra ý nghĩa cuộc sống của mình khi ông bị đế quốc xã bỏ tù, hành hạ lao động khổ sai cho đến gần chết. Bài học rút ra từ những câu chuyện này không phải là khuyên các bạn sống theo kiểu bất cần đời, sống không biết ngày mai, như việc bỏ hết công việc để đi du lịch, mà thay vào đó hãy sống, tận hưởng và trân trọng từng phút giây bên gia đình, bạn bè, người thân, cộng đồng và tạo ra những giá trị cho họ. Đừng để tới khi các bạn gặp biến cố lớn trong đời, gần như cận kề cái chết, đến lúc đó ta mới tiếc vì đã không đủ mạnh mẽ để quyết định những việc quan trọng trước kia, tiếc vì không nhận ra và trân trọng những gì mọi người đã làm cho mình, tiếc là không kịp nói lời yêu thương với bạn bè, bố mẹ, người thân thường xuyên trước khi họ đột ngột ra đi, tiếc là đã không sống một cuộc đời đáng sống. Chúng ta đều không biết chặng đường sắp tới sẽ như thế nào, dù là tốt hay xấu. Đối với mình thì mình vẫn luôn nhìn về phía trước và sống vui như cách mình chơi đẹp như cách mình sống, và luôn luôn nhìn mọi khía cạnh với một con mắt tò mò và hiếu kỳ. Nếu mọi người thấy video này hữu ích, like và subscribe để tạo động lực cho mình làm những video tiếp theo nhé.